Trong nhiều thập kỷ, Nhật Bản được thế giới nhìn nhận như một quốc gia gắn liền với hòa bình, một đất nước từng trải qua thảm họa chiến tranh, từng tự ràng buộc mình bằng hiến pháp phi quân sự và từng tuyên bố sẽ không bao giờ trở lại con đường sức mạnh vũ trang. Thế nhưng, trong im lặng, một điều rất khác đang diễn ra. Giữa lúc trật tự châu Á, Thái Bình Dương biến động mạnh khi Trung Quốc gia tăng sức ép quân sự, Triều Tiên liên tục thử tên lửa và Nga mở rộng hiện diện ở phía Bắc, Nhật Bản bất ngờ hé lộ một dự án khiến giới quân sự toàn cầu phải chú ý. Một chiến đấu cơ thế hệ mới, một biểu tượng được gọi bằng cái tên đầy ẩn ý, Godzilla. Vì sao một quốc gia từng kiềm chế quân sự suốt gần 80 năm lại chọn thời điểm này để bước vào cuộc đua vũ khí khốc liệt nhất thế giới? Vì sao Nhật không còn hài lòng với vai trò được bảo vệ mà muốn tự mình nắm quyền kiểm soát bầu trời? Và quan trọng hơn cả, liệu Godzilla có đơn thuần là một chiếc máy bay hay là dấu hiệu cho thấy Nhật Bản đang thay đổi vị thế của mình trên bàn cờ quyền lực toàn cầu? Để hiểu được điều đó, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào bối cảnh đã buộc Tokyo phải đưa ra quyết định chưa từng có trong lịch sử hậu chiến của mình. Để hiểu vì sao Nhật Bản lại lựa chọn con đường mà họ từng né tránh suốt gần một thế kỷ, cần đặt câu chuyện này vào bối cảnh rộng hơn của trật tự khu vực đang thay đổi. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, Nhật Bản bước ra từ đổ nát với một lựa chọn mang tính lịch sử, từ bỏ chiến tranh như một công cụ chính trị. Điều 9 trong hiến pháp không chỉ là một văn bản pháp lý, mà còn là cam kết đạo đức, là nền tảng để Nhật tái thiết đất nước bằng con đường kinh tế, khoa học và công nghiệp dân sự. Trong nhiều thập kỷ, chiến lược đó tỏ ra hiệu quả. Nhật vươn lên thành nền kinh tế hàng đầu, xây dựng hình ảnh một quốc gia công nghệ cao, ổn định và đáng tin cậy. Vấn đề quốc phòng được giao phó gần như trọn vẹn cho liên minh với Hoa Kỳ. Chiếc ô an ninh của Washington cho phép Tokyo tập trung vào tăng trưởng, trong khi vẫn duy trì lực lượng phòng vệ ở mức tối thiểu. Nhưng thế giới đã thay đổi, bước sang thế kỷ C, đặc biệt là trong hơn 10 năm trở lại đây, môi trường an ninh quanh Nhật Bản chuyển biến theo hướng ngày càng bất lợi. Trung Quốc trỗi dậy với tốc độ chưa từng có, không chỉ về kinh tế mà cả quân sự. Hoạt động của Hải quân và Không quân Trung Quốc ngày càng thường xuyên ở biển Hoa Đông, eo biển Đài Loan và khu vực quần đảo Senkaku, nơi Nhật Bản xem là lợi ích cốt lõi. Song song với đó, Triều Tiên liên tục phóng tên lửa đạn đạo, trong đó không ít lần đường bay đi qua hoặc rơi gần vùng đặc quyền kinh tế của Nhật. Những cảnh báo khẩn cấp, những đợt sơ tán tạm thời của người dân không còn là chuyện hiếm gặp. Nga, trong khi tập trung vào mặt trận châu Âu, vẫn duy trì hoạt động quân sự ở Viễn Đông, với các chuyến bay tuần tra của máy bay ném bom chiến lược sát không phận Nhật. 3 hướng áp lực, 3 nguồn bất ổn, tạo nên một vòng cung chiến lược ngày càng siết chặt quanh Tokyo. Trong bối cảnh đó, mô hình an ninh dựa hoàn toàn vào Mỹ bắt đầu bộc lộ giới hạn. Dù là đồng minh thân cận, nhưng Mỹ không phải lúc nào cũng có thể hoặc sẵn sàng hành động theo lợi ích riêng của Nhật. Các quyết định của Washington chịu tác động bởi nhiều ưu tiên toàn cầu, từ châu Âu, Trung Đông cho tới cạnh tranh chiến lược với Trung Quốc. Đặc biệt, trong lĩnh vực công nghệ quân sự, Nhật nhận ra một thực tế quan trọng, có những ranh giới mà Mỹ sẽ không vượt qua. Việc Washington từ chối xuất khẩu F-22 hay hạn chế sâu quyền tiếp cận công nghệ lõi trong các chương trình hợp tác cho thấy Tokyo khó có thể trở thành một đối tác hoàn toàn bình đẳng nếu tiếp tục phụ thuộc. Từ đây, một mâu thuẫn lớn dần hình thành. Một mặt, Nhật Bản vẫn bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình và dư luận trong nước vốn thận trọng với quân sự hóa. Mặt khác, môi trường an ninh khu vực lại buộc Tokyo phải có năng lực tự bảo vệ mạnh hơn, chủ động hơn và độc lập hơn. Chính mâu thuẫn này đã tạo ra bước ngoặt chiến lược. Thay vì từ bỏ hiến pháp hay lao vào chạy đua vũ trang ồ ạt, Nhật lựa chọn con đường thứ ba, đầu tư chiều sâu vào công nghệ, vào chất lượng thay vì số lượng và vào năng lực tự chủ thay vì phụ thuộc. Đó là lý do vì sao các chương trình nghiên cứu bí mật bắt đầu được khởi động từ hơn một thập kỷ trước. Ban đầu là những dự án thử nghiệm nhỏ, tập trung vào vật liệu tàng hình, điều khiển bay tiên tiến và động cơ thế hệ mới. Sau đó, từng mảnh ghép được ghép lại, hình thành nên một tham vọng lớn hơn, không ồn ào, không tuyên bố rầm rộ, nhưng được chuẩn bị một cách bài bản. Và chính trong bối cảnh ấy, dự án mà sau này được gọi bằng cái tên Godzilla bắt đầu hình thành. Nó không sinh ra từ sự hiếu chiến, nó xuất hiện từ cảm giác bị dồn vào thế phải lựa chọn. Một lựa chọn giữa việc tiếp tục đứng sau lưng người khác hoặc tự bước lên vị trí quyết định vận mệnh của chính mình. Nhưng điều đáng nói là Godzilla không chỉ phản ánh nỗi lo an ninh, nó còn hé lộ một tham vọng lớn hơn nhiều, tái định hình vai trò của Nhật Bản trong trật tự quyền lực toàn cầu. Và để hiểu rõ điều đó, chúng ta cần đi sâu hơn vào chính bản chất của nước đi chiến lược mà Tokyo đang theo đuổi. Nếu chỉ nhìn bề ngoài, dự án Godzilla có thể bị hiểu đơn giản là một chương trình phát triển tiêm kích mới, nhưng trên thực tế, đó chỉ là phần nổi của một cấu trúc chiến lược sâu hơn rất nhiều. Điều Nhật Bản đang theo đuổi không phải là một chiếc máy bay, mà là quyền kiểm soát tương lai an ninh của chính mình. Trong nhiều thập kỷ, Tokyo luôn ở vị thế người sử dụng công nghệ quân sự hơn là người thiết kế. Dù sở hữu nền công nghiệp hàng đầu thế giới, Nhật vẫn phụ thuộc nặng nề vào Mỹ về động cơ, radar, hệ thống tác chiến và đặc biệt là phần mềm điều khiển. Điều này khiến mọi nâng cấp, thay đổi hay triển khai đều phải thông qua Washington. Và đó chính là giới hạn lớn nhất khi Mỹ từ chối xuất khẩu F-22, không phải vì nghi ngờ Nhật, mà vì Washington không muốn để bất kỳ ai ngoài họ nắm được những công nghệ lõi nhất. Thông điệp rất rõ ràng, đồng minh là đồng minh, nhưng quyền kiểm soát vẫn phải nằm trong tay Mỹ. Chính khoảnh khắc ấy,
khiến giới hoạch định chiến lược Nhật Bản nhận ra một điều. Nếu tiếp tục đi theo con đường cũ, họ sẽ mãi là người đi sau. Godzilla vì thế ra đời như một tuyên bố ngầm, không phải để thách thức Mỹ, mà để thoát khỏi sự phụ thuộc tuyệt đối. Khác với các dự án trước đây, Godzilla được thiết kế ngay từ đầu như một hệ thống mở. Nó không chỉ là máy bay, mà là trung tâm của một mạng lưới tác chiến gồm cảm biến, dữ liệu, trí tuệ nhân tạo và phương tiện không người lái. Trọng tâm không nằm ở tốc độ hay hỏa lực đơn thuần, mà ở khả năng kiểm soát không gian chiến trường. Nói cách khác, đây là bước chuyển từ tư duy vũ khí mạnh sang hệ sinh thái chiến tranh. Đây cũng là lý do vì sao Nhật đặc biệt chú trọng vào 3 yếu tố: khả năng xử lý thông tin, tính tự chủ công nghệ và tích hợp đa nền tảng. Thay vì chạy đua số lượng như Trung Quốc hay dựa vào sức mạnh truyền thống như Nga, Nhật chọn con đường khó hơn nhưng bền vững hơn, làm chủ nền tảng công nghệ cốt lõi. Điều này thể hiện rõ qua việc phát triển động cơ riêng, hệ thống điều khiển quang học, cảm biến chủ động và khả năng phối hợp với máy bay không người lái. Đây đều là những thành phần mà nếu không làm chủ, quốc gia đó sẽ mãi phụ thuộc. Nhưng nước đi quan trọng nhất của Nhật không nằm ở kỹ thuật, mà ở chiến lược liên minh. Thay vì tiếp tục phụ thuộc hoàn toàn vào Mỹ, Tokyo chủ động bắt tay với Anh và Ý để hình thành chương trình phát triển tiêm kích thế hệ mới. Đây là một bước đi rất khôn ngoan, bởi lẽ Anh sở hữu kinh nghiệm hàng đầu về thiết kế chiến đấu cơ, Ý có thế mạnh về điện tử và tích hợp hệ thống, còn Nhật mang trong tay năng lực công nghiệp chính xác và kỷ luật kỹ thuật cao. Sự kết hợp này tạo ra một thế cân bằng mới, nơi không quốc gia nào nắm độc quyền. Quan trọng hơn, nó giúp Nhật thoát khỏi thế bị động trong các thỏa thuận quốc phòng song phương. Ở đây, Godzilla không chỉ là công cụ quân sự, mà là đòn bẩy chính trị. Nó cho phép Nhật nâng cao vị thế trong đàm phán an ninh, chủ động hơn trong chiến lược phòng thủ khu vực, trở thành một trung tâm công nghệ quốc phòng thay vì chỉ là người mua. Và điều đáng chú ý là mọi thứ được triển khai một cách rất thận trọng, không tuyên bố rầm rộ, không khoe khoang sức mạnh, không thách thức trực diện bất kỳ ai. Nhật chọn cách tiến lên âm thầm, nhưng chắc chắn chính sự điềm tĩnh này mới là yếu tố khiến các nhà phân tích lo ngại. Bởi khi một quốc gia vốn nổi tiếng kiềm chế bắt đầu đầu tư nghiêm túc cho năng lực quân sự, điều đó thường phản ánh một đánh giá rất lạnh lùng về tương lai an ninh. Godzilla, vì thế, không phải sản phẩm của tham vọng nhất thời. Nó là kết quả của một quá trình tính toán dài hạn, và điều quan trọng hơn cả, nó cho thấy Nhật Bản đã sẵn sàng bước sang một vai trò mới, không còn chỉ là quốc gia đứng sau lưng các cường quốc, mà là một người chơi có tiếng nói trong việc định hình trật tự khu vực. Tuy nhiên, đây mới chỉ là một nửa câu chuyện, bởi tác động lớn nhất của Godzilla không nằm ở hiện tại, mà ở những gì nó sẽ làm thay đổi trong tương lai. Và để thấy được điều đó, chúng ta cần nhìn xa hơn vào hệ quả dài hạn và vị thế mới mà Nhật Bản đang hướng tới. Nếu Godzilla chỉ là một dự án quân sự, câu chuyện đã kết thúc từ lâu. Nhưng điều khiến giới phân tích quan tâm không nằm ở bản thân chiếc máy bay, mà ở những hệ quả mà nó kéo theo. Bởi một khi Nhật Bản đã bước qua ranh giới tâm lý của thời hậu chiến, mọi tính toán chiến lược trong khu vực buộc phải thay đổi. Trước hết, cần nhìn thẳng vào một thực tế. Trong nhiều thập kỷ, Nhật Bản tồn tại như một cường quốc bị giới hạn, mạnh về kinh tế, công nghệ, nhưng yếu về quyền tự quyết quân sự, luôn đứng trong nhóm dẫn đầu, nhưng hiếm khi giữ vai trò định hình luật chơi. Godzilla đánh dấu khoảnh khắc đầu tiên mà điều đó bắt đầu thay đổi. Nếu dự án này đi đúng lộ trình, Nhật sẽ lần đầu tiên sở hữu một nền tảng không quân được thiết kế theo triết lý riêng, không phụ thuộc vào bất kỳ cường quốc nào. Khi đó, Tokyo không còn chỉ là người tiếp nhận an ninh, mà trở thành người cùng kiến tạo cấu trúc an ninh mới ở châu Á, Thái Bình Dương. Sự thay đổi này có 3 hệ quả lớn. Thứ nhất, về quân sự, cán cân khu vực sẽ dịch chuyển một cách âm thầm nhưng sâu sắc. Một Nhật Bản có năng lực không quân thế hệ mới sẽ buộc Trung Quốc phải phân tán nguồn lực nhiều hơn ở hướng Đông. Nga cũng không thể tiếp tục coi Viễn Đông là khu vực thứ yếu. Và với Mỹ, Nhật sẽ không còn chỉ là một căn cứ tiền phương, mà là một đối tác có tiếng nói chiến lược thực sự. Thứ hai, về chính trị, vị thế đàm phán của Tokyo sẽ thay đổi rõ rệt. Khi sở hữu năng lực công nghệ cốt lõi, Nhật có quyền lựa chọn thay vì buộc phải chấp nhận. Họ có thể hợp tác nhưng không lệ thuộc, có thể liên minh nhưng không bị chi phối hoàn toàn. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh trật tự thế giới đang chuyển từ một cực sang đa cực, nơi mỗi quốc gia buộc phải tự chứng minh giá trị của mình. Thứ ba, và cũng là hệ quả sâu xa nhất, là sự thay đổi trong tư duy chiến lược của chính người Nhật. Trong nhiều thập kỷ, xã hội Nhật được xây dựng trên tinh thần né tránh xung đột, coi quân sự là điều cần hạn chế tối đa. Nhưng thế hệ mới đang chứng kiến một thực tế khác. Hòa bình không còn là trạng thái tự nhiên, mà là kết quả của sức gian đe đủ mạnh. Godzilla, vì thế, không chỉ là một chương trình quốc phòng, nó là biểu tượng cho sự chuyển mình trong nhận thức quốc gia. Từ một đất nước từng bị buộc phải từ bỏ sức mạnh, Nhật Bản đang học cách sử dụng sức mạnh một cách có kiểm soát. Điều đáng chú ý là họ không chọn con đường phô trương, không chạy đua vũ trang ồ ạt, không tuyên bố đối đầu. Thay vào đó, họ xây dựng năng lực trong im lặng, đầu tư vào công nghệ lõi và từng bước tạo ra thế cân bằng mới. Ở tầm chiến lược, đây là cách tiếp cận rất Nhật Bản, chậm, chắc và khó đảo ngược. Và nếu nhìn rộng hơn, Godzilla còn gửi đi một thông điệp quan trọng tới thế giới. Trong kỷ nguyên cạnh tranh công nghệ và quyền lực, quốc gia nào làm chủ được tri thức, dữ liệu và công nghiệp quốc phòng
thì quốc gia đó nắm quyền chủ động không phải bằng tiếng súng mà bằng năng lực, không phải bằng phô trương mà bằng sự chuẩn bị dài hạn. Đó cũng là lý do vì sao Godzilla không chỉ là câu chuyện của Nhật Bản. Nó là dấu hiệu cho thấy một trật tự mới đang hình thành, nơi các cường quốc tầm trung vươn lên, nơi liên minh được tái cấu trúc và nơi sức mạnh không còn nằm độc quyền trong tay một vài quốc gia. Và trong trật tự ấy, Nhật Bản, sau nhiều thập kỷ đứng trong bóng râm, đang từng bước bước ra ánh sáng với một vai trò hoàn toàn khác, không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ sức khiến cả khu vực phải điều chỉnh cách nhìn. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện, có thể thấy rằng Godzilla chưa bao giờ chỉ là một chiếc máy bay. Nó không phải sản phẩm của sự hiếu chiến, cũng không phải kết quả của một cuộc chạy đua vũ trang nóng vội. Godzilla là kết tinh của gần 8 thập kỷ suy ngẫm, kiềm chế và tích lũy. Là câu trả lời của Nhật Bản cho một câu hỏi ngày càng trở nên cấp thiết trong thế giới hiện đại. Làm thế nào để tồn tại an toàn khi trật tự toàn cầu không còn ổn định như trước? Từ một quốc gia từng bị ràng buộc bởi quá khứ chiến tranh, Nhật Bản đã chọn con đường khó nhất, không phủ nhận lịch sử, nhưng cũng không để lịch sử trói buộc tương lai, không phô trương sức mạnh, nhưng cũng không chấp nhận yếu thế. Godzilla vì thế không đơn thuần là biểu tượng công nghệ, nó là dấu mốc cho sự chuyển biến trong tư duy chiến lược của một quốc gia từng đặt hòa bình lên trên tất cả, nhưng giờ hiểu rằng hòa bình chỉ bền vững khi đi kèm năng lực tự vệ đủ mạnh. Điều đáng chú ý hơn cả là cách Nhật Bản thực hiện điều đó, không bằng những tuyên bố cứng rắn, không bằng các cuộc phô trương lực lượng, mà bằng đầu tư lâu dài, liên minh thông minh và kiểm soát công nghệ cốt lõi. Trong một thế giới nơi cạnh tranh không còn chỉ diễn ra trên chiến trường, mà còn trong phòng thí nghiệm, nhà máy và chuỗi cung ứng, sức mạnh thực sự không nằm ở số lượng vũ khí, mà ở khả năng làm chủ tương lai. Và đó chính là điều mà Godzilla đại diện. Nó cho thấy Nhật Bản đã sẵn sàng bước ra khỏi vai trò thụ động, sẵn sàng trở thành một nhân tố định hình, chứ không chỉ phản ứng trước biến động, sẵn sàng tham gia cuộc chơi quyền lực với tư thế của một quốc gia có bản lĩnh và tầm nhìn. Câu chuyện này cũng gợi ra một suy ngẫm lớn hơn. Trong kỷ nguyên bất ổn, nơi trật tự cũ dần tan rã, mỗi quốc gia đều phải tự trả lời một câu hỏi: mình sẽ đứng ở đâu khi thế giới bước sang chương tiếp theo? Nhật Bản đã đưa ra câu trả lời của họ, lặng lẽ nhưng dứt khoát. Và có lẽ điều đáng suy nghĩ nhất không phải là Godzilla mạnh đến đâu, mà là bao nhiêu quốc gia khác cũng đang âm thầm chuẩn bị cho những bước đi tương tự. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu về quyền lực, chiến lược và những chuyển động đang định hình thế giới, hãy đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới. Bởi trong một thế giới biến động không ngừng, hiểu đúng bản chất quyền lực chính là cách tốt nhất để không bị cuốn theo dòng xoáy của thời cuộc.